advisors about the razor-thin margins that we're seeing in some states. They just say a win is a win. They say it's just a matter of time. And as a matter of fact, they're even making plans for the former vice president to speak to the nation from here at the Chase Center in Wilmington, Delaware, perhaps as soon as tonight. They're still, last time I checked in, they were still debating whether to do it tonight. You know, this at this site since Monday, before the election, before the final day of voting, they have set up fireworks. Chào tất cả quý vị đến với chương trình News Arizona và US, một chương trình thiết thực cho mọi gia đình. Hôm nay thứ Sáu, ngày 6 tháng 11, mời quý vị cùng đón xem một số tin từ các tiểu bang cũng như tin nhanh trong ngày. Và gửi đến quý vị một tin rất là đặc biệt, một số tin rất là đặc biệt trong ngày hôm nay. Hy vọng quý vị sẽ không bỏ lỡ, và tất cả những quý vị đã nghe tin tức thì quý vị cũng sẽ chia sẻ để chúng ta kịp thời ủng hộ cho Tổng thống Donald Trump. Ngoài ra, chúng ta sẽ chương trình một số cái video hình ảnh về cái chương trình biểu tình chống gian lận phiếu tại Arizona trong ngày hôm nay do stealing back and coming in the middle of the night to find votes, and that's why he was losing his lead in critical states. We're also seeing the president do something that he did after the Access Hollywood tape in 2016. He's taking names and wanting Republicans to come out and support him, especially his family is also saying that people need to go to war. Those were the words used by Donald Trump Jr., the president's son. And this is a lot of misinformation, a lot of things that are just simply not true. But the president is really hoping that Republicans get behind him. So we saw Senator Lindsey Graham as well as Senator Ted Cruz start to talk about whether or not there were things that looked nefarious in this election. But as we noted, election officials in every single state that the president is trying to say something happened and that was not right, they're saying the votes are being counted fairly, that nothing is happening that is seemingly part of a fraud or part of a campaign against the president. So we'll have to watch this space because the president is continuing to not only say things that are wrong, but requiring other Democrats, requiring other Republicans to come and back him in this misinformation. Well, it's fascinating to hear and such a fast-moving story. We thank both of you. Là cái thông báo. Như quý vị được biết thì trong thời gian vừa qua chúng tôi đã gửi cái thông tin để cho tất cả quý vị chúng ta có thể kiểm tra cái phiếu của mình có được bầu hay không. Bởi vì tới thời điểm này chúng ta thấy rằng rất là nhiều phiếu vẫn chưa được bầu và một số phiếu thì chúng ta không có thể thấy được cái phiếu của mình trong cái hồ sơ danh sách của phiếu bầu được tính trong cái bảng của bảng county. Cho nên hy vọng cho nên hy vọng các anh chị các bạn có thể cố gắng theo dõi cái phần thông tin để chúng ta có thể giúp đỡ. Trước hết thì mời quý vị cùng đến với cái phần kiểm tra phiếu bầu của mình. Đó là điểm thứ nhất. Khi quý vị có thể bấm vào cái nút để quý vị thấy đây, cái nút ở trên màn hình là ở trên đó, chúng ta có thể bấm vào Be Ballot Ready.vote. Quý vị có thể vào trong cái Facebook của mình, trong cái cell phone của mình, cái laptop hoặc desktop, quý vị chỉ cần bấm là Be Ballot Ready.vote là quý vị thấy cái hàng chữ ở trên cái góc màn hình ở trên bên tay phải, ở bên trên cùng đó có cái hàng chữ B là BE đó, rồi BALLOT, rồi Ready REA chữ giờ và chữ dài, rồi chấm chữ V chữ O chữ TE đó, quý vị bấm vào ghi hình như vậy là Be Ballot Ready.vote thì quý vị sẽ thấy trên cái màn hình thì quý vị sẽ thấy cái thì khi quý vị chấm vào màn hình thì quý vị thấy cái chữ check your status, quý vị thấy nó nháy là đâu đó, quý vị bấm vào chỗ đó và khi quý vị bấm vào chỗ đó rồi đó thì nó sẽ hiện lên quý vị là 6 cái ba cái ô đầu tiên, và 3 cái ô đầu tiên là quý vị phải điền đầy đủ vào đó. Thứ nhất là cái ngày tháng năm sinh, và thứ hai là cái last name là cái họ của mình, thứ ba là cái home address là cái địa chỉ. Cái địa chỉ này chỉ là cái số nhà thôi nha quý vị. Quý vị đừng có bấm cái zip code. Một số người khi mà tìm cách bấm cái zip code vô tưởng là họ hỏi cái zip code của mình, bấm cái zip code của mình vô thì nó lại không có hiện ra, không kiểm tra được. Thì quý vị, thứ nhất là cái đầu tiên là cái ngày tháng năm sinh, thì tháng trước
tới ngày, rồi tới năm. Tháng thì chúng ta sẽ viết, đó quý vị thấy bên này, tháng chúng ta viết, có thể viết 2 số cũng được. Chúng ta cứ viết 2 số đi thì nó tự động, nếu chúng ta có ví dụ là 01 thì nó sẽ tự động nó xóa cái số 1 cho mình, số 0 cho mình, còn số 1 thôi. Như quý vị cứ bấm cái tháng trước, rồi tới ngày, tới năm, nó tự động sẽ làm cái gạch xéo ra cho mình. Thì cái năm chúng ta sẽ bấm 4 số nha quý vị. Rồi cái last name là cái họ của mình. Ở giữa chỉ còn cái họ thôi, không còn nguyên tên, cái họ thôi nha. Và cái home address là cái number thôi, cái số nhà thôi. Quý vị không cần phải nguyên cái địa chỉ, không cần avenue, không cần street, không cần gì hết, không cần tiểu bang, không cần thành phố gì hết, không cần cái zip code, chỉ cần số nhà, ví dụ như là 2637 thì đó thì số nhà của mình là 2637, West East gì đó thì không cần, chỉ còn cái 2637 thôi. Và phía dưới này chúng ta có 4 cái ô, là chúng ta chỉ chọn một trong 4 ô mà thôi, cái nào tiện cho mình nhất. Thứ nhất là cái ô thứ nhất là cái the last 4 digit number of the social security number, là 4 cái số social cuối của cái social của mình. Quý vị chỉ cần 4 số đó thôi. Nếu không có số đó thì chúng ta lấy cái driver license là cái số bằng lái. Số bằng lái thì thường nó hiện ra bằng cái trên cùng tay phải ở phía trên đó, nó có cái số của nó bắt đầu bằng chữ giờ, chữ đi á, hoặc là chữ bi là chữ bê bò hay chữ giờ. Tùy cái mỗi người có số phiếu khác nhau, cái trường khác nhau. Đa phần là tôi thấy là đa phần mọi người có chữ đi là chữ giờ đó. Và sau đó là có một cái dãy số, 8 số. Còn nếu không thì nếu quý vị nào có cái voter ID number thì quý vị có thể bấm vào đây. Chỉ cần một trong 4 cái thôi nha quý vị. Hoặc là state ID, nghĩa là nếu quý vị không có bằng lái, quý vị vẫn có cái ID đó, thì cái đây là cái ô có state ID. Thường là chỉ cần cái số 4 số là dễ nhất, bởi vì cái đó ai cũng dễ nhớ. Cái driver license của mình thì nếu chúng ta có người thì rất là dễ luôn rồi. Cái voter ID thì cái này hơi, một số người có giữ theo người một mình, có một số người thì không có thể nhớ được. Còn cái state ID thì nếu mà không có cái driver license thì có state ID. Rồi sau cuối cùng chúng ta sẽ có cái hàng chữ ở dưới quý vị theo, mỗi lúc nó mỗi khác, và chúng ta phải bấm vào ở dưới cái ô cuối cùng để kiểm tra là chúng ta là cái người thật, không phải là cái robot, không phải là cái mấy cái con máy tính giả mạo đó. Chúng ta bấm vào, ví dụ nó ghi chữ này đó, chúng ta sẽ thấy chữ K, K đó, 5, 0, G, chữ S. Thì quý vị nhớ là toàn bộ các số chúng ta sẽ làm chữ capital hết nha, chữ in hết. Rồi sau đó quý vị bấm vào chỗ Open My Dashboard. Ok, Phúc không có điền ra cho nên Open về sẽ không có ra cái số đó. Cái điền đó cái Open My Dashboard thì nó yêu cầu phải chiếu mấy con số này lại. Rồi bây giờ đây Phúc xin mời quý vị coi một cái chỗ này, thấy là trong cái màn hình. Ok, rồi bây giờ cái màn hình là cái kiểm tra phiếu đây. Thì cái này thì là cái thông tin quý vị thấy. Cái này là cái của Phúc này. Ok, thành ra Phúc phải xóa cái nó mua tính cách là personal nha. Tuy nhiên thì quý vị sẽ thấy cái chỗ đây, chỗ name quý vị. Thì cái ở trên cái chỗ là name là cái tên của mình, có kiểm tra cái tên của mình không, đúng cái địa chỉ của mình không, rồi mình bầu cho Cộng hòa Dân Chủ là lúc đó nó có đó hồ sơ của mình đó. Nếu nó ghi đó là Dân Chủ là mình biết là phiếu của mình đã ghi trong danh sách của Dân Chủ. Còn nếu mà nó để chữ Republican đó là chúng ta là đảng Cộng hòa. Rồi bên đây cái chúng ta cần chú ý đó là bên tay phải trên cùng My Ballot Status là cái sự việc, cái sự thật của cái ballot của mình, là cái phiếu bầu của mình như thế nào. Thì trong cái này đó thì Tổng Phúc đi bầu phiếu sớm ngày 15 tháng 10. Đó nó ghi là 15 tháng 10 và cái do ballot were signature verified và count, nghĩa là cái phiếu bầu của Tổng Phúc đã được kiểm tra cái chữ ký và ok và đã được tính rồi. Như vậy là cái bầu của Tổng Phúc là an toàn, cộng cho Tổng thống Donald Trump một phiếu trong đó rồi đó. Rồi tuy nhiên thì Tổng Phúc thấy có một số người thì cái ballot này không có hoặc là chưa kiểm
thì cái này chúng ta phải cần chuẩn bị như thế nào. Thì nếu mà quý vị thấy cái ballot của mình mà vẫn chưa kiểm thì chúng ta phải cần chú ý. Đây, bây giờ chúng ta có một cái trường hợp rất là quan trọng mà tôi muốn chia sẻ cho quý vị. Đó là Thư Hồi Báo. Cái lý do mà cái phiếu của chúng ta chưa kiểm là bởi vì nó sẽ gặp một cái trục trặc thứ nhất mà quan trọng nhất mà chúng ta đang giải quyết ngày hôm nay. Đó là cái chữ ký của chúng ta trong cái bì thư đó. Khi chúng ta gửi đi bì thư, gửi đi sớm đó, chữ ký chúng ta nó không có verify, là không có kiểm tra, nó không có match, không có trùng với chữ ký của chúng ta ghi danh. Thật sự cái chuyện đó rất là dễ dàng, dễ bị. Là vì sao? Bởi vì thật sự chúng ta ký hồi chúng ta có cái driver license chúng ta mấy năm về trước, bây giờ tay chân run rẩy rồi. Nhiều khi cái chữ ký của mình nó không giống, không có trùng khớp, hoặc là đôi khi ngẫu hứng liếc qua cầu, thay vì chúng ta đá cái chữ ký của mình ở trên thì giờ chúng ta đá cái chữ ký của mình ở dưới, thành ra là nó sẽ không giống. Ok. Và khi nếu mà nó không giống thì cái lá phiếu của mình sẽ không được theo. Tuy nhiên thì vì cái lá phiếu không được theo thì họ sẽ gửi cái lá phiếu hồi báo. Ok, đây. Trong phút cảm ơn với chị Hoàng đã thông báo cái này. Hỏi thăm thứ nhất là chúng ta thấy là ở trên cùng ghi chữ Democrat. Cái này không phải là đảng Dân Chủ nha. Cái này là chỉ là cái bên bầu cử thôi, họ gửi cho mình. Nên nếu quý vị nhận cái này đừng có bỏ. Cái này rất là quan trọng. Cái này là một cái lá phiếu dành cho tổng thống Donald Trump để mà thắng cử. Ok. Nên quý vị ai mà gặp cái này mà quý vị mà giục nó đi đó là chúng ta đã giục một cái lá phiếu để ủng hộ cho tổng thống Donald Trump. Cái tờ giấy này họ báo cho mình biết là do ballot may not have been count, là cái phiếu bầu của chúng ta có thể không được tính. Bad news là cái tin xấu. Do ballot may not have been count because Tổng Phúc nói tiếng Việt cũng nhanh rồi. Cái phiếu bầu của quý vị không được tính bởi vì cái sở bầu cử đó, cái cơ quan bầu cử đó nghĩ rằng cái chữ ký không phải là của bạn, của quý vị. Ok, good deal là cái điều tốt, là rất là dễ dàng để có thể hoàn tất cái kiểm tra cái chữ ký của mình. Thì bây giờ mình sẽ làm những cái bước như thế này. Thứ nhất, cái bước đầu tiên thì hãy gọi vào cái cơ quan bầu cử đó càng sớm càng tốt, và sau đó là tìm cái số và number, cái visit hour của cái cơ quan bầu cử. Ok, quý vị có thể bấm vào cái nút là democrat.org/az-guide thì để tìm cái số của cái cơ quan bầu cử. Rồi bước thứ hai là confirm, nghĩa là kiểm tra và với cái cơ quan bầu cử đó là mình là người đã ký vào cái ballot đó. Rồi, cái này nó hơi mệt, gặp chúng người Việt đang nhiều người lớn tuổi không rành tiếng Anh này kia, thì nếu quý vị trong trường hợp quý vị không rành tiếng Anh, nếu quý vị không rành tiếng Anh thì xin vui lòng hãy gọi cái số điện thoại trên màn hình 602 481 2647 602 481 2647 để biết new chúng tôi sẽ cố gắng giúp đỡ quý vị trong cái lĩnh vực này. Bởi vì hãy gọi as soon as possible, là hãy gọi càng sớm càng tốt, vì quý vị chỉ có tới 5 giờ chiều ngày 10 tháng 11. Chúng ta chỉ còn có 3 ngày nữa thôi quý vị ơi. Bây giờ chúng ta đã vào chuẩn bị bước qua ngày 7 rồi. Quý vị chỉ còn có 3 ngày nữa để mà tính cái lá phiếu của mình. Chỉ còn có 3 ngày nữa. Quý vị đã bị rất là nhiều người, trong chúng ta thấy rất là nhiều người bị trễ con tàu, bị trễ con tàu, rất là nhiều người bị trễ con tàu. Trong cái phần ghi danh bầu cử bị trễ con tàu, tới ngày điểm phiếu bị trễ con tàu. Và bây giờ những người nào đã đi được rồi, đã count được rồi, mà bây giờ cái phiếu bầu của mình không được, thì quý vị đừng chần chừ. Quý vị chỉ còn có 3 ngày để mà điền phiếu, là những ngày 10, 5 giờ chiều ngày 10. Quý vị đừng có chờ 4 giờ chiều mới gọi cho điền phiếu, bởi vì lúc đó nhiều khi chúng tôi có 5 người, 7 người đang chờ đợi đường dây, chúng tôi không thể nhập một lượt hết tất cả 10 người cùng lúc được. Cho nếu quý vị nhận được cái phiếu, quý vị gọi được hay không gọi được thì hãy liên lạc với Việt News
nhanh chóng tức thời. Chúng tôi sẽ cố gắng hồi báo, đôi khi chúng tôi không thể trả lời điện thoại liền lúc được, nhưng tôi sẽ cố gắng hồi báo để giúp cho Tổng thống Donald Trump có thể vượt qua cái khó khăn tại Arizona, mà chính chúng ta đã không hoàn tất tốt cái phần của mình để mà ủng hộ cho Tổng thống Donald Trump 11 gọi là cái phiếu bầu của tiểu bang Arizona dành cho Tổng thống. Và chúng ta hãy cố gắng, quý vị nào mà nhận được cái lá thư này, đừng có dùng, hãy giữ nó, bởi vì khi quý vị gọi vào, chúng tôi cần quý vị có một số cái thông tin để có thể giúp đỡ quý vị gọi vào. Nếu quý vị có thể gọi thẳng trực tiếp cũng là tốt. Nếu biết tiếng Anh thì gọi thẳng trực tiếp, chúng ta là biết cái tên chúng ta, họ sẽ hỏi chúng ta một số cái thông tin để biết chúng ta là có cái chính xác là mình, rồi sau đó họ sẽ make sure, rồi sau đó khi mà đã kiểm tra đúng chúng ta là như vậy rồi đó thì quý vị xong. Còn nếu qua chúng tôi sẽ cố gắng để là thông dịch viên giúp cho quý vị là thông dịch. Họ hỏi gì chúng tôi sẽ translate để mà dịch lại quý vị. Nên đó là lý do chúng tôi muốn quý vị biết điều này. Ok, và đây là cái rất quan trọng. Hy vọng tất cả quý vị đang lắng nghe chương trình này thì hãy vui lòng share cái chương trình này, share cái thông tin này để người Việt tại Arizona, chúng ta không còn thời gian nhiều nữa, chúng ta chỉ còn có 3 ngày mà thôi, chúng ta chỉ có 3 ngày mà thôi. You have only 3 days, chỉ còn 3 ngày, nghĩa là ngày 10. Bây giờ chúng ta là tối ngày tối ngày 9 rồi, ngày 6 rồi, ngày 7 rồi, ngày 6 rồi, nghĩa là ngày mai ngày 7 rồi, chúng ta còn có 3 ngày nữa mà thôi. Và 3 ngày trôi qua rất là nhanh, công việc quay qua quay lại là chốc là hết. Cho nên hy vọng quý vị đừng chần chừ, nhận được cái giấy về luật trong thông thư của mình có hay không. Không có là chúng ta phải coi thử vào kiểm tra những cái phần tin đầu tiên đó, là kiểm tra phiếu chúng ta đã bầu hay chưa. Nếu mà chưa bầu thì cái lá phiếu này sẽ gửi về cho quý vị, họ sẽ gửi quý vị, và nếu giờ này mà quý vị cũng chưa nhận, nghĩa là quý vị đang bị cái phiếu của mình có thể bị thất lạc. Cho nên chúng ta phải gọi sớm, gọi nhanh, hỏi kiểm tra cái phiếu của mình như thế nào. Quý vị nếu mà kiểm tra mà vẫn chưa thấy cái thông tin của mình hiện trên cái màn hình chúng ta đang có đó, chúng ta hãy gọi để chúng ta make sure để chúng ta sẽ có cái phiếu của mình cho Tổng thống Donald Trump. Tổng thống đang rất là cần cái phiếu của quý vị. Rồi, và bây giờ thì chúng ta sẽ qua cái chương trình mà đây là ngày hôm nay tại Downtown Phoenix thì có cái chương trình Protect the Vote Rally, một chương trình biểu tình để mà kêu gọi gọi là chống đối lại cái việc mà gian lận phiếu tại Arizona. Arizona không thể là một tiểu bang có cái tình trạng gian lận phiếu được. Và giờ này xin mời quý vị cùng xem một số hình ảnh mà Việt News Arizona đã đến tận nơi để có thể diễn tải những cái hình ảnh để quý vị có thể thấy được cái tình hình của tại nơi đó trong ngày hôm nay. Bring together everything you've been hearing from some of those reporters in the field into one place so you can easily see it. Take a look at the latest electoral count. Reject the lies from the left. Okay? And the more we oppose it, the more we stand up to it, the weaker they get. Okay? And I want you all tonight, when you go home tonight, first thing, take your employment information off your social media. Okay? Get rid of it. Then I want you to start looking up your local meetings, what's going on in your community, and how you can get involved. Third step, call your local GOP office and get a form, sign up to be a precinct committee. A precinct committee man, you are responsible for 100 people in your neighborhood. 100. If you got 100, you got 100. 36,000 ballots left. Đó là cái hình ảnh mà chúng ta thấy là tình hình rất là đông, rất là đông. Nhiều người đến từ các nơi để mà kêu gọi về cái việc kiểm phiếu không thể thực hiện gian lận nữa. Và tuy nhiên thì đây là một hình ảnh rất là dễ thương khi mọi người cùng hoa long hát bài
quốc has, ca. and it is something that Đây Joe là tinh thần Biden của won người over, người perhaps Mỹ, thanks to và his đặc biệt đây Pennsylvania là roots tinh and thần his của message những to người white working của class. đảng Cộng Let's hòa, take a look at một another người state. yêu You đất say nước, Georgia. tôn trọng As yet đất nước, uncalled, we tôn heard trọng Miles lá O'Brien ty reporting và from tôn trọng cái Gwinnett nền tự County do there của earlier. sự He said bầu if cử. Vice President Biden now has the narrow lead, manages to pull it off, first Democrat to carry since 1992. If you look at a map of Georgia, you can see what's happening there is similar to what's happening in Pennsylvania. And we want to talk specifically about what put Vice President Biden over the top in this state as well. Again, incredibly narrow margin, about 1,500 votes right now, a squeaker in Georgia. We don't know where it will end. But look up there right around Athens. I want to then bring up the numbers for one county, Clayton County. It is so small you really almost can't see it. It's right in here. Clayton County is the second, there it is. That is the third smallest county in the state of Georgia, but it put Joe Biden over the top with that percentage. This is where Congressman John Lewis represented. It is a majority black county, and that percentage and the black turnout in that county helped put Vice President Biden over the top in Georgia today. Georgia. The Senate races, you see the Senate balance of power. What does that show? Just a moment. Going into the fourth quarter on this, well, here, we're going to go, yeah, the balance power in the Senate still tied, but we also want to talk about what's going on in the House. So we were talking about the Democrats having unexpected losses in the House. We're going to break down a couple of losses, so we'll not be hearing about why they have lost. This is Iowa's first district. We're talking about the northeast corner of Iowa, Dubuque, Cedar Rapids. Ashley Hinson, the Republican, has won. She's a key Yankee state representative over Abby Finkenau, who is the second youngest woman ever elected to Congress. She's probably votes moderate. She was tagged as being a radical and a radical Democrat, tagged with this idea that she also didn't support policing enough because she supported police reform. She will not be returning. Let's look at another one, Florida. Carlos Jimenez in Florida 26. We're talking about Miami-Dade County. He had a big advantage. He's the mayor of Miami-Dade. But we see here this margin of Debbie Mercado. This is about the turnout of Hispanic votes and what Republicans push for is a backlash against the idea that Democrats may be moving into a socialist direction. And let's look at one more that is still pending. This is Ben McAdams' race in Utah, the Democrat, right now outpaced just barely by Burgess Owen, who is a former NFL player. We're going to be watching this closely, and if you look at the Can you House tell right me now, what's your name and where you from? within the full 217, Yeah. 218. And so what did you think about the election this year? By less than that. I think I knew this was coming, and There are it will be brought to light. The The truth will come forth. New York's going to take a And so long time. tell me a little bit more about what you think about Donald Trump. What it make him better than other president? Everybody loves him. It's overwhelming support. Even all my friends in California, it's overwhelming the amount of support he's had. Even California is a red state this year. There's so much disgusting fraud. The whole country does not want communism or socialism or any interference from the communist socialist countries in our country. We will not have it. We are people of freedom, and we will fight for our freedom, and we will not give it up. And so what do you think about the election for other states? Yeah, there's a lot of fraud in every state. Like I said, even in California, it's a red state this year. Pennsylvania, there's so much disgusting fraud happening. People filling out ballots. There are whistleblowers coming forth, and integrity will be restored to this country. We will not allow this. Even the Democrats are fed up with this. It's disgusting. Their party has been hijacked. It's been hijacked. It's not the Democrat Party anymore. It's not real. It's been a lie. Because the president come to Arizona almost like 10 times. And did you come to one of his rallies? I wasn't able to make it to his rallies, but my kids were begging me to go. Yeah. And what do you think about his rally compared to Joe Biden's rally? I don't think anybody even showed up at Joe Biden's rallies except a couple paid people. There was a lot of paid people. It was mostly Trump supporters at the Biden rallies. Like, that's why he ran out of Texas and canceled his tour there. Like, I don't even know how it's even a contest in any of the states. And so what do you think about the election will turn out in Arizona for this year? Yeah, tons of people turned out. I keep meeting people who said they've never voted before that voted this year. It's overwhelming support for the president. Thank you very much. In Austria, the government closed
people in Vienna on Monday. He, in turn, was killed by police. Authorities allege the mosques acted as a breeding ground for a dangerous ideology and radicalized the shooter. Gọi là chúng ta thấy khi mà đến với những khung cảnh mà của những người của Đảng Cộng Hòa, quý vị thấy rất là lịch sự, rất là đi đứng, nói năng đâu ra đó và rất là mạnh mẽ, hào hùng, nhưng lại rất là gọi là sạch sẽ, mà nó gọi là rất là Mỹ. Nó không có lôi thôi bết bát, không có lượm thượm, và chúng ta thấy một cái không khí mà thật là rất đáng ngưỡng mộ. Và đây là những con người, họ đòi hỏi cái chính nghĩa, họ đòi hỏi cái sự tự do, họ đòi hỏi cái sự bình đẳng, họ đòi hỏi cái quyền được hiếu được cao mà trong cái đợt bầu cử năm nay. Riêng tại Arizona là một cái nơi mà đáng lý ra cái lá phiếu sẽ được cao hơn bình đẳng thì lại là cái nơi mà bị gian lận phiếu. Và đó là lý do họ đến với tinh thần kêu gọi sự công bằng trong việc bầu cử. Và một cái mà chúng ta thấy rằng rất buồn cho tiểu bang Arizona chúng ta là một tiểu bang mà chúng ta thấy rằng lâu nay là tiểu bang mà được cái sự bầu cử là một cái mà tương đối là không bị mang tiếng, mà hôm nay vẫn quá nhiều về cái sự gian lận bầu cử. Và đó là lý do chúng ta thấy rằng nhiều người trong một ngày hôm nay thì Trọng Phúc sẽ không có chia sẻ hết những cái video. Hy vọng trong ngày mai thì Trọng Phúc sẽ có cơ hội sẽ chia sẻ cho quý vị một số cái interview khác nữa. Có những người như quý vị thấy, có những người họ nói là họ là đảng Dân Chủ, nhưng mà đảng Dân Chủ mà họ rất là conservative, nghĩa là họ rất là bảo thủ. Họ không muốn là giết trẻ em trong bụng mẹ. Họ không muốn là có những cái đạo luật mà nó đi ngược lại với cái giá trị của gia đình, giá trị của xã hội, giá trị của cái hiến pháp, như là cái những cái bản tu chính của hiến pháp. Và cho nên khi mà tới năm nay thì họ không muốn là người dân chủ mà lại bầu cho Cộng hòa, cho nên họ không có bầu cho Tổng thống Trump. Ngược lại, họ không chấp nhận Joe Biden trong bầu cử, mặc dù là họ là dân chủ. Và cô nói với Trọng Phúc rằng, cô ta nói với Trọng Phúc rằng là tôi là người dân chủ, nhưng mà dân chủ bảo thủ, cho nên chúng tôi không thể năm nay tôi không có bầu cho Tổng thống Donald Trump, cũng như không bầu cho Joe Biden. Tuy nhiên, khi mà tôi thấy cái tình trạng bầu cử năm nay, tôi rất bất mãn. Đó là lý do ngày hôm nay tôi đi ra để mà kêu gọi sự bình đẳng, kêu gọi cái bầu cử phải là một bầu cử phải chính xác và chân thật, phải fair, không thể như vậy được. Và chúng ta thấy đó là những lời nói của những người dân chủ. Họ là những người dân chủ mà họ còn bức xúc, họ không thể tưởng tượng được tiểu bang Arizona lại như vậy. Và tuy nhiên trong ngày hôm nay thì chúng ta cũng thấy rất là nhiều người, như quý vị đã thấy một số cái livestream của Việt News. Tuy nhiên vì cái mạng sáng hôm nay thì nó không có, nó hơi bị chập chờn, chứ nó không có rõ. Thì chúng tôi thay vì chúng tôi livestream để quý vị có thể nắm bắt đầy đủ hết, trong lúc đó thì chúng tôi chỉ livestream một phút để quý vị nắm bắt được cái tình hình cái giờ giấc, và sau đó chúng tôi thu hình lại một số cái interview để cho mọi người thấy được khung cảnh rõ ràng hơn. Và trong ngày hôm nay thì rất là nhiều người Việt Nam chúng ta đi ủng hộ Tổng thống Donald Trump, và nhiều người thì được nghỉ làm ngày hôm nay và rất là vui, được nghỉ đúng cái ngày mà được nghỉ, thành ra là đi ủng hộ Tổng thống Trump rất là nhiều. Và tuy nhiên có những người sẵn sàng nghỉ làm. Ngày hôm nay là ngày thứ Sáu, ngày có nhiều người làm nail, thì cái ngày thứ Sáu là ngày mà để cho gia đình thì họ tình nguyện xin nghỉ. Này, họ nói là đi làm 365 ngày thì ngày nào đi làm cũng được. Riêng ngày hôm nay phải để dành để mà ủng hộ cho Tổng thống Donald Trump. Phải làm một gì đó, không thể để cho một mình ông có thể phải cán đáng hết mọi sự.
chúng ta có thể làm nhiều thứ, Thì đây, và trong cái ngày hôm nay thì tí nữa đây thì có thể kêu gọi quý vị là nếu quý vị còn muốn ủng hộ cho Tổng thống Trump thì quý vị cũng có thể sign up vào để mà ủng hộ. Thứ nhất là kêu gọi kiểm phiếu lại tại Arizona, và thứ hai nữa trong lúc kiểm phiếu lại nha, chúng ta thấy có một số người kêu gọi là bỏ phiếu lại, bầu phiếu lại, thì trong phút nghĩ cái điều đó không có nên. Tại sao không nên? Không nên là bởi vì nếu chúng ta bầu phiếu lại thì cái thời gian nó sẽ bị kéo dài, bởi vì cái ban bầu cử lúc bây giờ họ sẽ phải kiểm tra lại hồ sơ và bắt đầu gửi phiếu bầu đi, rồi quý vị thấy rất là lâu, không phải là chỉ một sớm một chiều. Và khi mà nếu kéo dài lâu thì tới ngày 20 tháng 1 là đã hết hạn của cái nhiệm kỳ của Tổng thống, và lúc bây giờ Nancy Pelosi sẽ lên thay quyền chắc chắn. Cái điều đó Trump cũng không nghĩ rằng quý vị muốn điều đó xảy ra, bởi vì bà Nancy là một người mà quý vị thấy rằng quý vị không thể chấp nhận được, thì quý vị không nên có ý kiến bất kỳ ý kiến gì mà gọi là bầu cử lại nha. Chúng ta chỉ có recount lại, kiểm tra lại cái lá phiếu, kiểm tra từng lá phiếu một để make sure là những cái lá phiếu chúng ta bầu cử là những lá phiếu được count, là phiếu chính thức chứ không phải là phiếu gian lận, không phải là phiếu của những cái âm binh hiện về từ chết từ đâu là mấy năm về trước rồi, bây giờ hiện về để bầu phiếu cho Joe Biden, là mấy cái phiếu đó là phải gọi ra. Ok, và giờ này thì trong cái ngày hôm nay thì có rất nhiều việc đến tham dự, và cũng đại diện Việt News có interview một người đại diện, nhiều người chúng ta đã thấy trong cái livestream rồi đó, thì đây là một người, thì mời quý vị sẽ cùng cái coi cái phần phỏng vấn với anh Kenny. Ok, rồi. Có thể cho họ biết là cái tên và cũng như là đến thành phố nào, từ thành phố nào ạ? Em là Kenny, em đến từ thành phố Chia của tiểu bang Arizona. Ok rồi. Ngày hôm nay thì có thể Kenny có thể cho biết là cái động cơ nào đem em đến với cái chương trình rally ngày hôm nay? Cái động cơ mà đưa em đến ngày hôm nay là vì em muốn lấy lại công bằng cho Tổng thống Trump, vì em thấy trong cuộc bầu cử này nó không có công bằng và có rất là nhiều sự gian lận cái đảng Dân Chủ, cho nên là em đến đây để em lấy lại công bằng cho ông Trump. Yeah. Và nếu nói 3 cái điểm đặc biệt từ Tổng thống Trump thì Kenny sẽ nói như thế nào với 3 cái điểm đặc biệt? 3 điểm đặc biệt ở Tổng thống Trump là vì ngài dám nói, dám làm, tánh của ngài rất là ngay thẳng, không sợ mít lòng bất cứ ai, kể cả Trung Quốc. Chưa bao giờ có một quốc gia nào trên thế giới này có thể dám động vào Trung Quốc. Nhưng ngài Tổng thống Trump trong 4 năm vừa qua, ngài đã rất là thẳng tay với Trung Quốc để lấy lại những cái công ăn chuyện làm cho người dân của Hoa Kỳ. Cái điều thứ hai nữa là ngài những gì ngài hứa với cử tri trong năm 2016, ngài đã làm tất cả những gì ngài đã nói. Và điều thứ ba nữa là ngài làm việc cho nước Mỹ với một cái tinh thần yêu nước, không có một lợi nhuận nào. Cả gia đình ngài, từ con của ngài cho tới rể, đều work for free, không có lấy một đồng nào của nước Mỹ, và ngài đã trút hết những công sức và ngài nỗ lực để giữ vững cái quốc gia này cho nó hùng mạnh, càng ngày nó càng hùng mạnh. Và trong cái năm nay, trong cái việc bầu cử của Arizona thì anh thấy như thế nào khi mà Arizona chuyển từ màu red qua màu blue? Mình thì nghĩ rằng Arizona thì ngài Tổng thống Trump sẽ thắng lớn, vì trong khi mà cái ngày bầu cử mình là người đi bầu cử cho Tổng thống Trump, mình thấy một cái ngày thật là tuyệt vời khi mà rất là đông đảo công dân của người dân Arizona đến bầu cho ngài. Mình không thể nào mà mình tưởng tượng được là cái đảng Dân Chủ nó có thể nó lật ngược cái tình huống là làm cho ngài Tổng thống Trump từ màu đỏ sang màu xanh. Mình rất là không phục, mình không có khâm phục những cái điều đó, cho nên mình
phải lấy lại công bằng cho ngài tổng thống. Và trong những cái cuộc rally mà tổng thống Donald Trump cũng như Joe Biden đến tại với Arizona thì anh thấy như thế nào sự khác biệt giữa hai cái rally? Cái đó là 100% khác biệt. Vì ngài tổng thống Trump đến Arizona này 3 lần để vận động người dân bầu cử, thì lúc nào tại ngài thành tới phố cái là Maricopa đó. Maricopa thì lúc nào ngài tới đây thì rất là đông đảo người dân đến ủng hộ ngài, nghe những gì ngài nói, ngài vận động người dân. Còn Joe Biden có tới Arizona này, mình thấy không có ai đến để ủng hộ ngài hết. Thì làm sao ngài có thể thắng được cái tiểu bang Arizona này? Mình cảm thấy có rất là nhiều cái ẩn khúc trong cái việc bầu cử ở Arizona này. Và so với sức khỏe của tổng thống Donald Trump và sức khỏe của Joe Biden thì anh có cảm giác như thế nào? Sức khỏe của Joe Biden thì mình không bàn nữa rồi. Tất cả những người trên thế giới này cũng đều thấy Joe Biden nói những gì và Joe Biden còn chưa biết Joe Biden đang nói gì. Thì làm sao ngài có thể dẫn dắt một đất nước hùng mạnh trên thế giới này như nước Mỹ này để mà keep America great again. Nhưng mà ngài tổng thống Trump lúc nào cũng hùng mạnh, những gì ngài nói ra cũng giống như là sức mạnh của ngài tràn trề, mình không thể nào tin được. Trong 4 năm vừa rồi mình nghĩ rằng tổng thống Trump rất là mệt mỏi với cái đảng Dân Chủ, nhưng mà ngày hôm nay ngài cũng rất là hùng mạnh và vững vàng để nói lên những gì ngài muốn nói cho người dân biết. Và ngày hôm nay khi mà đến với cái chương trình rally để ủng hộ về cái việc mà bầu cử một cách công bằng đó, thì anh nghĩ như thế nào về cái cuộc rally ngày hôm nay? Mình thì mình nghĩ rằng cuộc rally ngày hôm nay thì không thể nào mà chối cãi được cái sự thật, vì cái gì thật nó cũng sẽ là thật. Nếu đảng Dân Chủ có những cái sự gian dối thì ngày hôm nay tất cả mọi người ở đây sẽ lấy lại công bằng cho ngài tổng thống Trump. Và anh có hy vọng là trong ngày hôm nay sau khi mà cái toàn bộ cái số phiếu được khao thì tổng thống Trump sẽ thắng tại Arizona hay không? Tất nhiên rằng mình đến đây với một cái lòng yêu tổng thống Trump và mình sẽ rất là hy vọng là công đạo sẽ nghiêng về tổng thống Trump, vì mình thấy rằng những người ở đây tới ủng hộ ngài rất là đông. Dạ vâng. Lần nữa cảm ơn anh đến với cái chương trình Việt New Arizona. Dạ, cảm ơn anh đã có những lời cho em nói. Và thưa quý vị, đây là đó là một số cái hình ảnh của những người đi biểu tình để mà ủng hộ tổng thống Donald Trump, cũng như kêu gọi sự phản đối cái việc bầu cử gian lận trong cái đợt bầu cử tổng thống năm nay tại Arizona cũng như nhiều nơi, và còn nhiều cái hình ảnh, các hình ảnh mà chúng tôi cũng sẽ gửi đến quý vị trong chương trình sắp tới. Tuy nhiên ngày hôm nay chúng tôi muốn quý vị cùng nghe một cái bài viết về cái việc bầu cử tổng thống năm nay cũng như tổng thống Donald Trump. Và trước hết mời quý vị cùng xem một cái cơ sở quảng cáo đã ủng hộ chương trình. Nhờ với những cơ sở quảng cáo này đã đồng hành với chương trình, chúng tôi có thể tiếp tục đem những thông tin thiết thực đến cho mọi người. Although much of the country's focus is on this week's election, tonight, as every Friday, we honor the individuals who have fallen victim to the coronavirus that continues its grip on our community. Và thưa quý vị, và ngày hôm nay thì Trọng Phúc xin mời quý vị cùng đến với một cái bài viết mà Trọng đã nhận được từ một người bạn trên mạng truyền thông. Thì quý vị nào có những cái bài chia sẻ nào về cái tâm tư nguyện vọng của mình, xin vui lòng gửi về với Việt News để tôi có thể nếu được chúng tôi sẽ sắp xếp để chia sẻ những bài viết của mình đến cho mọi người để nắm bắt được cái tinh thần của chúng ta như thế nào trong cái việc bầu cử, cũng như là những vấn đề liên quan đến cái cuộc sống hàng ngày của người dân Việt cũng như trên đất Mỹ này. Và bài viết này được gửi đến bởi bài viết được viết bởi anh Lưu Vĩnh Lữ. Mời quý vị cùng theo dõi.
Trong mấy trăm năm qua, cứ 4 năm thì nước Mỹ lại tổ chức bầu cử tổng thống một lần. Rất hào hứng, rất náo nhiệt, nhưng có lẽ không lần nào như lần 2020 này. Vừa hào hứng, vừa náo nhiệt, vừa sát phạt lẫn nhau khí tử, bạo động, cướp bóc, gian lận, thứ gì cũng có. Vì sao vậy? Với hai đảng, bầu cử chỉ là thay đổi nhau lên cầm quyền mà thôi. Thua ư, không sao, 4 năm nữa làm lại. Đảng thắng không nhắc gì phe thua tìm đường lối mới, chấn chỉnh thiếu sót, chờ 4 năm tới. Còn kỳ này thì sao? Tổng thống Trump 4 năm trước thắng cử, nhìn thấy những tệ đoạn của xã hội Mỹ muốn chấn chỉnh lại, Trend the Swap, đụng chạm vào quyền lợi rất lớn của hai phe dân chủ và cộng hòa, nên có thêm một thành phần bạn mà thôi. No Trump nhìn vào kết quả bầu cử ở DC thấy rõ việc này. Tiểu bang DC có cư dân 684.494, số cử tri đi bầu 266.350, nghĩa là 38.91%. Số người bầu cho Joe Biden 252.328, chiếm 93%. Số người bầu cho Tổng thống Trump 14.022, chiếm 5.2%. DC là thủ đô, là nơi tập trung nhiều cơ sở của liên bang, là nơi có nhiều công chức cư ngụ, với tỷ lệ 93% là trên 5.2%, cho thấy người ủng hộ Tổng thống Trump làm việc ít nước lợi dân thì ít, mà người mất quyền lợi vì Trump nên ghét Trump nhiều. Công chức nằm vùng không biết chuyện nào liên quan đến phe Trump, đến Tổng thống Trump thì khuếch đại ra, nhanh chóng bôi bác, chỉ trích việc nào hại cho phe dân chủ thì che giấu, trì hoãn. Nhưng chuyện Hunter Biden thì thấy tất cả. Đến thế giới thông tin, Facebook cũng che giấu những tin này. Cho cử tri Mỹ không biết trước ngày bầu cử. Xã hội Mỹ giờ đây quá tệ. Bản tranh báo hiệu ngày càng như đến phút lạ mà. Người Cầu Quốc nhìn thấy những người trong cuộc mất thành miếng lột càng lên đầu. Trump đập bể nồi cơm lâu đời của họ. Họ phải hạ Trump để sống còn. Xây bức tường phía Nam ngăn chặn di dân bất hợp pháp. Dĩ nhiên, xã hội đen phải chống Trump vì các đường tài chính của họ. Đảng Dân Chủ mất số phiếu của nguồn dân lậu, như vậy khó mà thắng cử. Nhiều thứ khác nữa, nhưng có lẽ cái sinh tử then chốt là ông Trump dứt khoát xóa bỏ chủ nghĩa xã hội. Vì đây là cái gốc làm lụng bại nước Mỹ. Chủ nghĩa này được do Đảng Cộng sản Trung Quốc chủ trương và bành trướng, dẹp nó thì phải dẹp những gì liên quan tới nó. Đóng cửa viện khổng tử. Các đại học mất đi nguồn lợi do tổng cộng hàng năm. Giáo sư trí thức mất đi nên phải chống. Ký giả, phóng viên lỗi lạc được đào cộng, trả lương cao, báo chí được mua quảng cáo v.v. Cơ hội kiếm tiền làm sao thì mất. Do vậy, Trump còn thì có mất. Đảng Dân Chủ, phe cấp tiến thấy rõ sự dây lòng thầm lặng, nên phải diệt Trump để sống còn. Họ phải khởi sự ngay khi Trump thế tử. Russia, tôi đang hạt, cộng thêm dịch, Vũ Hán, cốt đánh Trump liên tục. Và trần tham nhũng thời Clinton, Obama. Không diệt Trump thì bị cui ra, đi tù, nên sống chết phải hạ Trump. Người dân bình thường bỏ phiếu cho Trump. Đảng Dân Chủ trăm phương nghìn kế, phải có số phiếu cao hơn Trump. Ngăn chặn sự gian lận này phải qua tối cao pháp lý. Không biết tình cờ hay trời sắp đặt. Bà thẩm phán Ruth Bader Ginsburg mất vào đúng thời gian để Tổng thống Trump thay thế một vị thẩm phán khác để tránh 4-1-4 mà là 6-3 để lo cương vị đứng giữa. Cuộc bầu cử hiện nay quá khích khao và còn nhiều tranh chấp chắc chắn đưa lên Thượng viện để phán xử quyết định sự đề cử của bà Amy Barrett thành công vào Tòa án tối cao pháp viện, bảo đảm sự phán quyết công bình, không sợ về ảnh hưởng của Đảng Dân Chủ. Thật là cờ sắp đặt cho Tổng thống Trump, hay là nước Mỹ chưa đi vào thời kỳ diệt vong. Và bài viết được gửi bởi Lưu Vĩnh Lữ là người đã viết bài này. Tôi cảm ơn quý vị đã gửi những bài viết để cho chúng tôi có được những cái thông tin chia sẻ cho tất cả mọi người. Hơn nữa cảm ơn tất cả quý vị đã theo dõi chương trình New Arizona với
với tin nhanh hàng ngày. Chúc quý vị có một buổi tối thật là vui bên gia đình và người thân. Và đừng quên chia sẻ những bản tin đến cho mọi người. Và nếu quý vị nào mà chưa bấm nút subscribe trong cái channel Big News Arizona thì vui lòng hãy vào channel YouTube để có thể bấm và đăng ký để chúng ta mỗi lần chương trình lên thì quý vị có thể nhắc nhở. Và dù nếu mà chúng ta chưa coi thì chúng ta vẫn có cái thông tin chúng ta có thể coi lại nhằm ủng hộ những thông tin chúng ta có thể không bị trì hoãn. Nhưng mà chúng ta thấy là cái tin mà phải hồi báo, chúng ta chỉ có 3 ngày để mà hồi báo. Nếu quý vị để lỡ mất cái 3 ngày đó thì cái lá phiếu của quý vị sẽ không được cao. Chúng ta không còn cách nào khác để mà làm khác hơn. Trễ là trễ đối với luật pháp của Mỹ. Cho nên hy vọng quý vị sẽ lắng nghe những tin tức nhanh chóng, chính xác và thiết thực đến cho người Việt chúng ta trên đất Mỹ và đặc biệt ở tại Arizona. Một nữa cảm ơn tất cả quý vị đã theo dõi Big News Arizona. Chúc quý vị có một buổi tối thật là vui bên gia đình và người thân. Và hẹn gặp lại vào quý vị trong chương trình ngày mai.